Welcome to my channel, Texas Live Real Estate Food and Travel. Do you like food, travel, pet, real estate, remodeling, and having fun in the process? So you came to the right channel. My name is Ann Hang Nguyen, and I'm a real estate agent in Texas. Welcome các bạn to channel của mình. Bạn có thích ẩm thực, du lịch, địa ốc và làm đẹp cho vườn và nhà cửa không? Và thích đi chơi đây đó thì bạn đến đúng kênh này rồi đó. Welcome các bạn cho kênh của mình tên là Texas Life Cuộc Sống, Texas Food Travel và Real Estate. Bạn thích trải nghiệm những gì mới mẻ thì nhớ đón xem mấy cái video hàng tuần của mình nhé. Mình là An Hằng Nguyễn, mình là Real Estate Agent ở Houston, Texas và những vùng lân cận. Welcome to my channel. Don't forget to like, subscribe, and comment if you like our videos so we can make more of it.